eo Hormuz nhỏ bé, nhưng đủ sức làm rung chuyển giá năng lượng toàn cầu. Ngày 20 tháng 7, Reuters ghi nhận dầu Brent tăng khoảng 3% và vượt 90 đô la một thùng. Khi Mỹ và Iran mở rộng các đợt tấn công và dòng vận chuyển năng lượng qua eo Hormuz tiếp tục bị hạn chế. Nhưng một mức giá trong một phiên chỉ là bề mặt. Để hiểu vì sao thị trường phản ứng, chúng ta cần trả lời 4 câu hỏi. Hormuz quan trọng đến đâu? Hàng hóa nào đi qua đó? Vì sao không thể đơn giản chuyển toàn bộ sang tuyến khác? Và tác động có thể đi từ tàu dầu tới nền kinh tế như thế nào? Eo Hormuz là gì và con số nào đáng tin? Eo Hormuz nằm giữa Iran và Oman, nối vịnh Ba Tư với vịnh Oman và biển Ả Rập. Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ, gọi tắt là IEA, trong nửa đầu năm 2025, trung bình khoảng 20,9 triệu thùng dầu và sản phẩm dầu đi qua đây mỗi ngày. Con số đó tương đương khoảng 20% lượng chất lỏng dầu mỏ tiêu thụ toàn cầu và khoảng 1/4 dầu giao dịch bằng đường biển. Số liệu quý quỹ IEA cho thấy một thay đổi rõ rệt. Tổng lưu lượng dầu qua Hormuz ước tính đạt 20,7 triệu thùng mỗi ngày trong quý 4 năm 2025, rồi giảm còn 14,6 triệu thùng mỗi ngày trong quý 1 năm 2026. Với khí tự nhiên hóa lỏng, lưu lượng ước tính giảm từ 10,1 xuống 7,3 tỷ feet khối mỗi ngày trong cùng hai kỳ. Cần thêm một cảnh báo quan trọng. IEA nói dữ liệu tín hiệu nhận dạng tự động của tàu, hay AIS, trở nên đặc biệt kém tin cậy từ cuối tháng 2. Tàu có thể tắt hoặc làm sai tín hiệu vì an ninh hoặc các lý do khác. Vì vậy, cơ quan này phải kết hợp theo dõi tàu với dữ liệu cảng và phân tích bổ sung. Các ước tính năm 2026 có thể tiếp tục được sửa. Nói cách khác, chúng ta có bằng chứng mạnh rằng lưu lượng đã giảm, nhưng không nên biến mỗi ảnh chụp bản đồ tàu thành một con số tuyệt đối. Vì sao tuyến thay thế không đủ? Trên lý thuyết, một phần dầu có thể đi vòng qua đường ống. Saudi Arabia có tuyến Đông Tây dẫn dầu tới Biển Đỏ. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có đường ống tới Fujairah, nằm bên ngoài Hormuz. Iran cũng có tuyến Gorijas, nhưng năng lực thực tế không bằng tổng khối lượng thường đi qua eo biển. IEA ước tính các đường ống của Saudi Arabia và UAE có khoảng 4,7 triệu thùng mỗi ngày về năng lực có thể đi vòng. Lượng công suất dư hữu dụng trong một kịch bản gián đoạn còn thấp hơn, khoảng 2,6 triệu thùng mỗi ngày, theo báo cáo chuyên đề đầu năm 2026. So sánh con số đó với hơn 20 triệu thùng mỗi ngày từng qua Hormuz cho thấy khoảng cách rất lớn. Chuyển tuyến còn cần lịch vận hành, bể chứa, hợp đồng, loại dầu phù hợp và tàu tại đúng cảng. Không có một nút bấm nào có thể chuyển toàn bộ dòng chảy trong một đêm. 3 lớp chi phí đáng chú ý. Lớp đầu tiên là nguồn cung vật lý. Khi tàu không thể đi qua hoặc phải chờ dầu và khí có thể bị giữ lại trong khu vực. Nếu kho chứa đầy, nhà sản xuất buộc phải giảm sản lượng. IEA cho biết các gián đoạn trong quý 2 đã khiến người mua quốc tế tìm nguồn thay thế, đồng thời làm giá dầu biến động mạnh. Lớp thứ hai là vận tải. Rủi ro an ninh làm phí bảo hiểm chiến tranh tăng, tàu phải chờ lâu hơn và năng lực đội tàu bị giữ lại. IEA ghi nhận cước tàu chở dầu cỡ lớn từ Trung Đông sang châu Á đã lên mức cao nhất trong chuỗi dữ liệu từ năm 2005 vào tháng 3. Lớp thứ ba là kỳ vọng. Giá dầu không chỉ phản ánh số thùng thiếu hôm nay, nó còn phản ánh xác suất thị trường gán cho việc gián đoạn kéo dài, tồn kho giảm hoặc một đợt leo thang mới. Vì vậy, tiêu đề Brent vượt 90 đô la là một tín hiệu về rủi ro được định giá, không phải lời khẳng định chắc chắn về xu hướng ngày mai. Ai có thể cảm nhận tác động? Đầu tiên là các nền kinh tế nhập khẩu năng lượng, đặc biệt tại châu Á, nơi nhiều dòng dầu và LNG từ Vịnh Ba Tư có điểm đến. Chi phí nhập khẩu cao hơn có thể gây áp lực lên cán cân thương mại và ngân sách trợ giá, tùy từng quốc gia. Thứ hai là ngành vận tải và logistics. Nhiên liệu là một phần quan trọng trong chi phí của hàng không, vận tải biển và vận tải đường bộ, nhưng mức giá quốc tế không truyền ngay lập tức và giống nhau vào hóa đơn của người dùng, thuế, tỷ giá, tồn kho và cơ chế điều hành trong nước tạo ra độ trễ. Thứ ba là các ngành sử dụng dầu khí làm đầu vào, từ hóa dầu đến phân bón, tác động phụ thuộc vào hợp đồng, nguồn thay thế và thời gian gián đoạn. Cuối cùng là người tiêu dùng. Hóa đơn nhiên liệu hoặc giá hàng hóa có thể chịu áp lực, nhưng không nên nói rằng một phiên tăng của Brent sẽ tự động làm mọi giá bán lẻ tăng theo cùng tỷ lệ. Chuỗi truyền dẫn phức tạp hơn nhiều. Điều gì đang xảy ra ngày 20 tháng 7? Theo Reuters, giá Brent tăng khoảng 3% trong phiên châu Á và vượt 90 đô la khi Mỹ và Iran tăng cường tấn công, còn vận chuyển năng lượng qua Hormuz bị hạn chế. IP đưa tin Mỹ thực hiện thêm các đợt không kích sau thông báo về thương vong quân nhân Mỹ. Bài báo cũng nhắc rằng trước chiến tranh, khoảng 1/5 nguồn cung dầu toàn cầu đi qua eo biển. Đây là phần thay đổi nhanh nhất của câu chuyện. Tuyên bố quân sự có thể được cập nhật, đánh giá thiệt hại có thể khác nhau, và bất kỳ thông báo ngừng bắn hoặc cơ chế hàng hải mới nào cũng có thể thay đổi tâm lý thị trường. Vì vậy, GHN không dùng số thương vong chi tiết trong voice over này,
và không khẳng định trách nhiệm cho từng sự kiện hàng hải nếu chưa có xác minh độc lập. Trọng tâm của chúng ta là điều đã được kiểm chứng tốt hơn. Giá, lưu lượng năng lượng và cơ chế tác động. 3 chỉ báo quan trọng cần theo dõi. Chỉ báo thứ nhất là lưu lượng thực tế, không chỉ tuyên bố chính trị. Hãy theo dõi báo cáo quỹ IIA, dữ liệu cảng và các đánh giá vận tải có phương pháp rõ ràng. Luôn nhớ giới hạn của AIS. Chỉ báo thứ hai là năng lực sản xuất và tồn kho. Một tàu đi qua không đồng nghĩa toàn bộ hệ thống đã bình thường. Các giếng đã giảm sản lượng, kho chứa và chuỗi hợp đồng cần thời gian để khôi phục. Chỉ báo thứ ba là cước vận tải và phí bảo hiểm. Nếu rủi ro hàng hải còn cao, chi phí có thể kéo dài ngay cả khi một phần lưu lượng trở lại. Và trên hết, hãy tách dữ kiện khỏi kịch bản. Giá có thể tăng hoặc giảm khi thông tin mới xuất hiện. Không một con số đơn lẻ nào đủ để dự báo chắc chắn. Hormuz quan trọng không chỉ vì vị trí địa lý, nó quan trọng vì khối lượng năng lượng khổng lồ đi qua, trong khi các tuyến thay thế chỉ hấp thụ được một phần. Khi rủi ro an ninh tăng, tác động lan qua nguồn cung, tàu biển bảo hiểm, kỳ vọng thị trường và cuối cùng mới tới doanh nghiệp hay người tiêu dùng. GHN sẽ cập nhật phần diễn biến ngay trước giờ phát hành. Nếu bạn muốn những bản giải thích tách dữ kiện khỏi tiếng ồn, hãy theo dõi tin nóng toàn cầu Global Hot News.